mừng quý vị và các bạn đến với nội dung về hợp đồng ủy quyền. Và tôi là luật sư Lê Dung, giám đốc công ty luật Xích Lo. Các bạn thân mến, ủy quyền là một hình thức phổ biến nhằm giảm thiểu công việc của mình. Để đảm bảo tính pháp lý, các bên sẽ thỏa thuận ký kết hợp đồng ủy quyền. Hợp đồng ủy quyền là sự thỏa thuận giữa các bên, theo đó bên được ủy quyền có nghĩa vụ thực hiện công việc nhân danh bên ủy quyền. Bên ủy quyền chỉ phải trả thù lao nếu có thỏa thuận hoặc pháp luật có quy định. Để đảm bảo cho hợp đồng không bị vô hiệu, trong video này, công ty luật Xích Lo xin tổng hợp những điểm cần lưu ý khi ký kết hợp đồng ủy quyền như sau. Về tư cách chủ thể, phạm vi ủy quyền, hình thức hợp đồng, đơn phương chấm dứt hợp đồng ủy quyền. Thứ nhất, về tư cách chủ thể trong hợp đồng ủy quyền. Chủ thể trong hợp đồng ủy quyền là cá nhân, pháp nhân. Cá nhân, pháp nhân có thể ủy quyền cho cá nhân, pháp nhân khác xác lập thực hiện giao dịch dân sự. Có một số trường hợp đặc biệt cần lưu ý về tư cách chủ thể trong hợp đồng ủy quyền như sau. Các thành viên của hộ gia đình, tổ hợp tác, tổ chức khác không có tư cách pháp nhân có thể thỏa thuận cử cá nhân, pháp nhân khác đại diện theo ủy quyền xác lập, thực hiện giao dịch dân sự liên quan đến tài sản chung của các thành viên trong hộ gia đình. Tổ hợp tác, tổ chức khác không có tư cách pháp nhân. Người từ đủ 15 tuổi đến chưa đủ 18 tuổi có thể là người đại diện theo ủy quyền, trừ trường hợp pháp luật quy định giao dịch dân sự phải do người từ đủ 18 tuổi trở lên xác lập thực hiện. Thứ hai, về phạm vi của hợp đồng ủy quyền. Bên ủy quyền không được phép ủy quyền cho các công việc không thuộc quyền hạn của mình. Bên được ủy quyền lại cho người khác khi có sự đồng ý của bên ủy quyền. Do sự kiện bất khả kháng, nếu không áp dụng ủy quyền lại thì mục đích xác lập thực hiện giao dịch dân sự vì lợi ích của người ủy quyền không thể tiếp tục thực hiện được. Việc ủy quyền lại không được vượt quá phạm vi ủy quyền ban đầu và phải phù hợp với hình thức ủy quyền ban đầu. Thứ ba, về hình thức hợp đồng ủy quyền. Hình thức hợp đồng ủy quyền không được quy định cụ thể. Tuy nhiên, theo nguyên tắc hợp đồng ủy quyền có thể bằng lời nói, văn bản hoặc hành vi. Trong thực tế, các bên giao kết hợp đồng đang ủy quyền thường được lập thành văn bản. Trong một số trường hợp, hợp đồng ủy quyền phải được lập thành văn bản và trong một số trường hợp cần phải được công chứng, chứng thực thì mới có giá trị pháp lý. Ví dụ, theo khoản 3 điều 12 Luật Doanh nghiệp 2020, người đại diện theo pháp luật duy nhất của doanh nghiệp khi xuất cảnh khỏi Việt Nam phải ủy quyền bằng văn bản cho người khác cư trú tại Việt Nam thực hiện quyền và nghĩa vụ của mình. Thứ tư, về đơn phương chấm dứt hợp đồng ủy quyền. Bên ủy quyền và bên nhận ủy quyền đều có quyền đơn phương chấm dứt thực hiện hợp đồng vào bất kỳ lúc nào, tuy nhiên có một số lưu ý như sau. Đối với ủy quyền có thù lao, bên ủy quyền khi đơn phương chấm dứt thực hiện hợp đồng phải trả thù lao cho bên được ủy quyền tương ứng với công việc mà bên được ủy quyền đã thực hiện và bồi thường thiệt hại. Đối với ủy quyền không có thù lao, bên ủy quyền có thể chấm dứt quyền thực hiện hợp đồng phải báo trước cho bên được ủy quyền một thời gian hợp lý. Cần lưu ý, bên ủy quyền phải thông báo bằng văn bản cho người thứ ba biết về việc bên ủy quyền chấm dứt thực hiện hợp đồng. Nếu không thông báo thì hợp đồng với người thứ ba vẫn có hiệu lực, trừ trường hợp người thứ ba biết hoặc phải biết về việc hợp đồng ủy quyền đã bị chấm dứt. Trường hợp ủy quyền không có thù lao, bên được ủy quyền đơn phương chấm dứt thực hiện hợp đồng phải báo trước cho bên ủy quyền biết một thời gian hợp lý. Nếu ủy quyền có thù lao thì bên ủy quyền đơn phương chấm dứt thực hiện hợp đồng phải bồi thường thiệt hại cho bên ủy quyền nếu có. Trên đây là một số lưu ý về hợp đồng ủy quyền. Nếu như quý vị có bất cứ thắc mắc nào trong những điểm mới mà tôi vừa nêu trên, có thể nhấn vào đường link phía bên dưới, tham gia vào nhóm của công ty luật Xích Lo để có thể được tư vấn và giải đáp thắc mắc một cách chi tiết và rõ ràng nhất. Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật thêm những quy định pháp luật, vì thế các bạn đừng quên đăng ký kênh để kịp thời theo dõi. Cảm ơn các bạn và xin chào tạm biệt.